Bẩn đấy con ơi, con đầy mì tôm không phải nhặt ở dưới đất lên ăn đâu bẩn. Con ơi, đi ra đây với mẹ nào. Đi xuống ơi. À, Su Su cẩn thận nó không được lên nhá. Em bé có cái kẹo to nha kìa. Đây là kẹo mút mẹ. Kẹo mút mẹ. Đừng có nhặt ở dưới đất nên ăn bẩn đấy. Con có cả một cái mì tôm to đùng ở trên tay rồi con đấy. Nhiều người này. Nâu à? Mì tôm sống ngon không thể chê. Ăn giòn như bim bim. Nhân xem. Đấy, có cái gì đâu mà xem, đúng rồi. Ở đây đẹp như này này, ở đây rộng hơn cả điện thoại. Xem thoải mái, đèn sáng lấp lánh lung linh.